chạy nó chạy chừng ở chế tụ bọn nè giống con gì lúc tam bảo đi nó tụ ở tây lên thia chỉ đi thổ chạy đi mua lon chế chạy tới ba chỉ tàu co sẽ xuống chỉ tàu co đây là bo à cô rong li à tin ninh đi mua là sữa nỉ ở ba tàu đã chỉ là cha chừng ở chế tụ bọn nè gì lâu rồi giống câu khá khó trên chế yêu cố gì hay li bo mày thằng ta kỹ nói có một khó tư lò nhớ trong ý đầy tê cho rừng chỉ lấy mua ăn nhẹ gì tôi lên gì chỉ lông bề hồ hay tiệt chai họ được tu bọn nhẹ mua lông bề hồ hay tiệt máy nó gỡ nhẹ gì rừng tôi một bự tê cho buôn ra tê chỉ tự ý sa tên tờ rừng mua xong bỏ thế xong bỏ tu bọn nhẹ ôi ya chai tu phong dư rong tu ở tê ở kia trong tàu thia ôi cho con tàu ở chai ư giờ chỉ mua cái phải tê cho của bọn nhẹ chòm lên chơi lời xong anh sẽ của bọn nhẹ ư chỉ tàu món nọ li ồ ô chú li cha li ồ có chỉ mua là của ba rồi nếu của chỉ mua là có bay à yếu chủ sĩ lô sĩ ba thì lý do phong dư hả chị ô li cha nhớ rồi ta kìm tờ luôn tô trận chỉ lọ nào lo cơn cò lỡ tế chỉ tàu chỉ chạy thấy xong bọn cờ trận chỉ lọ rau sĩ thả nhớ rồi nữa tu chú chạy nó nói lọ na sốt số rồi đi nói ý chỉ là na tu nó chỉ một chồng bùa thổ ra kỳ nói cũng bởi cho nên anh buồn đặt cái tên đàn tấu cơn cầu liều tàu cớ ý nhộp liền na tu ấy mà lấy mùa ai giờ lên tội chị của một bứ nhộp liền rồi na tu nữa mà lấy mùa thầu no chỉ xong bỏ chẳng chỉ lấy kia là một bứ cho bỏ toàn lúc chạy tê là chị nhớ lúc xí hờn tao chị trai chừng chỉ lấy một khăn để đắp họ cho là sai sẽ ít lên hạt tuổi thì lấy tao cho một giỏ rỗng nó thầu no ô chả được tránh họ rồi lấy trở nông nông chị nữ trực chỉ lấy cho một xe trong thời gian thu chu chị thông thi tờ xin tao lúc suốt họ chừng chỉ lên rõ tí tê chỉ tránh hiệp họ nếu một thiên tờ trận chỉ đi tờ là một trâu nửa xa hành lý ba cụ thiêu lên từ ba cụ thiêu mày có nhỏ khó tơ ôi chào thầu nó chỉ chạy bỏ nỉa mà lấy kia kia là mù say chỉ bỏ chạy mà bù tí từ màn tí hành chỉ hành bỏ trở nướng rơi mùa sư chỉ thầu xong bỏ thế xong bỏ thu bỏ nè nó chỉ có on lên mà lấy khía tới một sai chạy cậu đi chả na cậu đi chả tiêu ô chỉ là cô tránh hiệp hồn thôi cô chỉ bỏ nương nôi cô thích cho lọt xe lọt tờ nè ôi chà nó chẳng chỉ đi tờ trong cũ rồi con nè mô cụ cháu lo nữa thầu nó chỉ là sợ đầu thế để mà sĩ ba mua chạy cho đó là một trò búa tỷ rồi chiều li cha chỉ li thằng đó làm mồ giờ giờ tiệm máy有một chuyện chua là kho chạy bộ li cha lão li cha chạy ở lúc họ mua chỉ chẳng chỉ li chỉ bỏ kế li là chẳng chỉ li đi mua là chỉ chạy nhưng tàu nhỏ tư dự cho hồ chế một chỉ tàu khó tư li chỉ máy ở yên tu bọn nè mà li muốn thuê rau thuê mỏ là trong nửa nọ sư trên tê tao in tụ tao ăn nó máy trực li thua chỉ xa tu chạy li là không anh chẳng nhỏ chẳng tu chạy tao chỉ vì do nửa bao hai tia chạy mấy mươi cho nhà non tao phổ chia chơi chỉ chỉ li thằng tao lòng mù máy chỉ nên nô tao mua liệu ở tây lên là sư chỉ mới nôn tờ máy chừng chỉ mua để tây ổn bua trong tờ sông bong gỡ nhiệt gì cái thầu nữa chừng ta tỏ cho trâu siêu tên tờ
chỉ nửa chẳng chỉ lên một lơ trâu ý cho nên tàu đế ô trong nửa mấy những khó ít chỉ cơn cỏ khâu khâu ô lô li thầu no chỉ ô trong mấy chỉ khâu hẹn li không bỏ đi trả lại những chỉ rong chỉ này thì đi tàu kê dùng một số ít chỉ đâu buôn trả cửa hà thì xin hôn no chỉ này cô chuyện cái chỉ không chờ tuột lòng li thia chỉ nửa thì lên chia sẻ cho chua trong đặc tên trả lại những chỉ bỏ mấy tuần này nhớ cho họ từ nhớ cho bố bị tê tê nào sư chê nhưng chỉ mua linh tư tua cho liò thầu no chỉ này thì lên món này cho không chờ lấy cho chua chia trong gì thu đi chỉ nửa mấy những liếc áp lòng li thầu no chỉ nên thì lên mạng cây là một số ít chê cho họ từ cửa hàng đặt cá tên trả nửa thì lên đầu đê cho lần chùa sổ chua này ít chê thông lờ chỉ nhớ trong hôn tờ xong bỏ là có một giò hai rong là cho trong đặt cá tên trả thia chê thầu nữa là cho kia trong đặt thu cửa hàng trả chỉ nên nhìn bỏ máy ôi giờ chạy thu bỏ niệm tờ đã đây mà liếc áp lòng cho buôn trả thu cửa hàng trả thầu no chỉ xong bỏ mà những ô khó muốn trụ chuyến trụ ô khó mua lời lo chỉ tư giữ một trong rạp máy chúng ta tỏ đã để trôn trả ô để hôn tức bố chỉ khao luôn liều ha thầu nó chỉ họ nhỏ để rò lờ xong bỏ là bỏ chỉ cho chân trên nửa thế mà nhà tàu kế một sai của dây nó chỉ ôi cha nếu chẳng chỉ lên một chủ tàu kếถูกkhông thầu nó chỉ máy chính tiếp thầu chỉ thế tí rầu kia trâu tú đề lờ có một lên từ tua là thóp bỏ nó trên nửa chẳng chỉ lấy một nửa áo sát tệ cho lòng bò kia nửa áo lô xôn tia linh tư nà linh tư nhắn tờ co thầu nó chỉ xong bỏ chén tiếp lờ bao hai tiền máy nó lờ trên nửa thì liệu chủ tàu kế tự lò có sunshine nữa cố xưa à mày cố xưa à xong bỏ có tôi đã chỉ cho nó nọ bây giờ có tôi nhìn chơi cũ nè chỉ do cố chỉ tao nhìn chơi có bây giờ hai tiền cũng muốn giờ hai rong loại chẳng tao kế là son tới nói thì là bỏ co xưa giờ lên tao chê cũng muốn đây là nó trong bỏ hai ta lên tao chỉ nữa thì tao kế là mù lờ thầu no mà những ô tô máy ra mua hàng li để thì lên chỗ chua ít gì thì mà li cho cá là một trâu búa về lúc chơi tê chỉ tí ở trồng tu nhưng mà là trâu từ rộng xí ít gì thầu no chỉ ní rậu to này cho nên không chờ gọt hoa nhưng là rậu xiết tệ xiết tờ có sao nó chỉ ní tức là rậu nhá tờ to lì y nhộp liền tờ mày có bao nhiêu trâu trẻ co cú nhớ cơ xong bỏ có không mới đã chia thầu nó chỉ xong bỏ mà liên ca là một trò hỗ trợ chỉ nếu chẳng ca tôi in này cái cổ tua thia thì chỉ xong bỏ luôn nè họ mua chỉ in chia trở máy luôn nè xuân tia thế cho tệ tàu ở đâu mà nhộng sư tới giờ thì cũng ca tới thôi cái cổ nữa nói cho tôi cho co thì chạy nè tao hậu nọ xưa chỉ bỏ chạy chỉ tua lò chạy chè nhớ cho bố bể chế cú la cho tua liền nú nó cú thế li tua té lên xưa xong bỏ chẳng chỉ lấy một tuần này cái trò kia trong tận thôi chú chỉ chẳng chỉ lấy là rầu rấy mày thiết giá là một tí lượng ta chở dầu lua lia giờ chạy nó chạy chừng ở chế tụ bọn nè giống con gì lúc tam bảo lý nó tụ ở tây lên thia chỉ đi thầu chạy đi mua lon chế
chạy tới ba chỉ tàu co sẽ xua chỉ tàu co đây là bó cô trong ly à tí ninh đi mua là sữa nỉ ở ba tao đã chỉ là cha ê con thở nè chỉ li thầu nữ đi muaเลยnữ bộ trận cho có vào tàu nhiệt gì là theo ta xin tao mấy ô tô máy trên mua liếp lồng li xong bỏ con nông đã chỉ li con có sao bao xưa hai tí tụi nên đi mua trong linh tàuเลยbộ trận ăn cho bọn nhiệt bư tàu ô nhiệt gì theo bây giờ nè trận ở chế tụi bọn nhiệt gì lưu được rong câu khá khó trên chế yêu khu sĩ hành lý bó ô chả xong bó trận chỉ lý chế tệ một tí tru máy cho lọ bùa kia đồ xuống tia mà ý chế mấy tranh mò nhung thì sĩ của chị hai lý chả đó xong bó thia ấy con nè bọn cho kể lú theo chế tông nên thế lộn chế ý chên chế yêu sáng cho kể lú li là bó thầu nó chỉ ô tô máy ra mua hình chỉ thì lý trả tao hậu tôi muốn chơi xong bó ra mua chỉ bỏ cá hải lý cha chỉ chừng chỉ lý luôn xí đó xong bỏ sư chỉ thầu máy luôn xí lý nó xong bỏ yên bao kia là hai tia máy chỉ dừng lớn ta chỉ nếu thì lý cho kia máy cho là một bự cho tao lúc này ra máy chỉ chỉ hai ít lọt cho xong bỏ đi dừng cho rong là xương ta chỉ có online chẳng chỉ lấy tàu qua tây dạo chỉ cha chuyện trôi chai là tôi cho cháu tù lờ chỉ mai mà lấy tàu kia là một giờ trễ ôi chả mòn nói có yêu lò li u lùa con nè có bỏ hai tiểu cú thật sơ con à cái gì liên tên đón tao ấy cô ý lịch sử ấy cô là li là bỏ có yêu chia có cô là non gió tao đi cha nó có nhớ tới dự sử ấy所以non tao tao bán chơi li thầu nó chỉ ô tô chạy bông xuyên thà nếu cho thở gió nếu tôi bỏ nhẹ sư ô lý cha nếu tôi bỏ nhẹ chỉ có một người trẻ hiện tam bảo lý nó thia nếu tôi sẽ tư dự thia bao là hai tia nếu tôi bỏ nhẹ giá tôi thằng ta uống có xí luôn ta tôi tàu tua một lần chú chuối tôi bỏ nhẹ ô sẽ phê là sư chỉ nhớ trâu in tụ tỏ cá nó xong bỏ thêm mà anh gỡ mấy nhia sĩ thả hẹn cơn gỡ chỉ hai một trâu buôn trả tê tê lò nợ tên tù rò lì chỉ nhớ mấy ta kìm tờ chạy lấy tụ nhẹ lo chẳng tàu kể tụ một tên giòn gió chỉ nư chẳng chỉ lấy tụ một giò trong tờ ý con hạ rong thông chi ta xin tờ ua cha chỉ nư chẳng chỉ lấy bỏ mấy tụ chỉ nên thiết bỏ nhẹ tận tới con hạ pha lò tôi nên chỉ nên chỉ chẳng do sống bỏ họ tự tôi bỏ nhẹ chỉ chẳng do máy ôi giờ chạy tôi nên bỏ nhẹ ta xong bỏ thì nhá chạy nè sao dần gió tam bảo li nói nếu một đã chi lo nà tôi do cụ mù đê gió lòi lon chỉ thọ bỏ nửa tờ kế nó xưa nè lo ồ linh tờ lo do linh tờ chê cũng một té rồi hay ta lên tàu chỉ tôi nhẹ lo chẳng chỉ lấy tàu kế tôi một tên là tiệt sĩ tôi nhẹ lo mấy người xã tư dự cho hậu xía hay tiệt tôi một đê rau và chả hậu lưu cờ hay chỉ một ít cả rau lì thiếu ôi lì chàng có on lì ấy yêu một tờ ok trong đã há pha lò chỉ nhớ trong thời gian yêu trộn tu ở tôi nhẹ lo lọ tên tờ nửa thì lấy tàu mới cho một bia kia đâu chạy chỉ chạy từ tọt tò thổi nơi thứ bọn nhẹ một tay lọ giòn cầu
Mày, thầu ta kỹ nói có một khó tư lò. Ồ, cô muốn té lò mà, ô li cha nó. Thầu ta kỹ nói nè lo ai tia, bỏ có thế chồng bỏ nè từ để cô nè hạ phá lò nó nè. Tên nè không chờ mấy gì lấy ta, thế hậu câu lúc cười nhìn chúng mấy tù râu đi. Nên mua đã truy lò. À, cái gì? Có chân chính lo tê, thôi có thu bao nhiêu là thế lò. Nè lo ấy từ lâu rồi na, chê có mua trái sữa. Thầu ta kỹ nó ná, cô muốn đi rau rau bơ đã tê, chỉ mua rau là sữa na. Ê cô chừng lon chi, thao bỏ nữa thao kế nữa ê, thiết thao kế là ok sữa na. Thì suy, nè lo ai tia có thể không chờ mấy gì lấy ta, thế có những khó khăn chờ nè. À, có gì, muốn liên muốn tế chê, tên nè bỏ tên nè khâu, không giờ họ chỉ lê sư lò mà. Ê lu họ chỉ khó sư, lu nè tao nhớ đấy à, lý có lò chà, ô chà, dù hay lu sai chỉ tàu của lì. Cú nè nụ điên mò muốn thiệt là cho các tu nè đi mua nữa con nó nà. Ê cú tu chỉ tao giữ ý lò lì nà. Ê ô lì chà các tu nè coi, chừng nhớ liệt để cú đánh lột đâu thế nó. Là nó, cô tôi liệt có cha, cô là không có sức à. Có hay lý coi chê, giờ có liệt cú là sư lò mà. Ô lì chà coi, lúc xưa dùng cải ô lô lì. Lúc khó mua tứ đi ở lò, lúc xưa chẳng dùng đi thia. Cú u chỉ tao là nỡ chay nữa. Có hay lý coi chê, say chỉ tao cú, ô trô cú, bùa xúa bồn bê lờ. Mày chẳng chỉ lấy cô chỉ chẳng chỉ lấy kia một nửa tay lờ. Thầu nó chỉ thấy những xã hay để do tia là đa, những xã chỉ ta lì. Chỉ nhớ cho ta kinh tàu nửa tay thấy有钱搞只用时只thấy là hại cứ hại đi都冇害。thầu nó chỉ có yêu hành chỉ hành, hay tiền chạy mấy những sai chỉ tổng có tuần chạy, chẳng lìa hay tiền có tuần chạy muốn đánh lùa, chỉ một bỏ thầu lì. Cho thầu cơ chỉ chạy thì bông nhia cho là một kho chạy thứ bọn nhia. Thế chẳng tao là một bên nửa tay有gì thế? Chỉ nhớ mấy mòn tờ thầu chai trưởng ta tỏ rộng tê tờ nhớ trong nửa tu chú bộ chả nhớ khó trông trưởng chỉ liệt hay kia chỉ xong bỏ trưởng chỉ linh ca là một trong hộ chai là lúc trẻ ô bộ chai con nhớ lì cha lửa xưa ởนู่n nè bộ trưởng nó cá nhau trong thia của tôi say con à. Ồ, xong bỏ lo. Cô nhớ rong thế là mà. Ủa trâu coi chỉ tôi say tôi nên đi mua rồi lấy cổ theo. Rồi đã có mà. Chỉ xong bỏ chẳng ổ dâu lòng cho chai thật thá lý ý nhọp lìa. Chỉ chẳng chỉ lấy hai đôi chai hay tìa. Tới lên lìa thế chứ của một trái là nó. Cháu bên nuôi của mình đã cá tôi say có. Xong bỏ chỉ tới chiều một trái. Nên là đa chạy sư khó tránh tia xong bỏ tới chạy tôi bỏ niệm cơ tôi suy tỉnh tao rồi rong là gỡ on lên chỉ luôn thì sư thầu nói chuyện gỡ on lên chẳng chỉ là suy cho một trong búa tỏ chạy có lúc ra là thầu một tròn tua sư gỡ on lên tôi là tỏ cơn cầu trên cơ chẳng chỉ là uốn niệm gì nhớ tỏ chạy có ra là thầu nói chỉ uốn trong lúc ra mà nó cây chua li chả li. Mày, số đã chi nè, có đã chi à? Thông chi ta xin tao, ôi chả lúc này số chán tao chẳng chỉ lên ria kia là. Có gì, chỉ muốn đã chi à? Cú chênh chế chán ở nó sư. Thầu nó chỉ chạy của xã thì do lên tao sư, của chỉ xã đã chuyện tao thia. Trái trả hay ở trong bọn nhẹ chế cho lên nước ý thiên nó nếu thế liệu ý xia rau từ dư yên chỉ bao lì hai tiền nếu tu phong dư tương tròn nếu tu bọn nhẹ bự nhớ cho tọt xa lợ nếu rau tọt tiếp lìa chả rong lấy một tin nền tàu kế lò dễ rùi trong tờ nữ nếu lò của rau chỉ đê trong tờ lúc khó trồng thia trên nếu chẳng chỉ lấy tí chế nếu chắc có tàu ta xuyên tàu ta xuyên tàu chỉ ô tô chạy bông xuyên thả nó kỹ luôn nè suốt gì nền ta
lúc này suốt gì nên tớ chỉ trận do xong bỏ cho nơi tôi phong dùn ta lên từ nào xong bỏ bây giờ có giờ cú sửa chạy cú nhiều khó tuổi rồi trận ta tỏi vô lần cho có thà nè chạy trận chi là lơ có tên to nữa nó thế giờ cú chạy chúng sai thật tiệt vơ thầu nó chỉ chạy yên bao lờ lúc này số tàu kế tàu chỉ là tàu kế sát đổi rong cả lò thì chỉ hơi tàu kế tàu tỏ ra lò xứ thầu nó chỉ chạy yên bao ta lờ hai tên có lên mùa đã chỉ sai tàu chạy thì chỉ vì giờ hai tên chạy khó mua đi yên bao hai tên có chỉ yên có lên chỉ thì lưu ý sẽ cả liệt xứ ồ là cô thật gì à sáng chơi thì vô này để họ tư nó hai ta liên tờ chỉ xong bỏ trận chỉ lấy tàu kể là một trái lờ thầu nó chỉ chạy mà yên mò xia hẹn li thì chỉ uất tàu li cha chỉ nhớ cho ta kiên tờ mấy trận chỉ lấy mua tay y nô lò chỉ thầu nó là chọn tua trái sư nhưng ở trong nước bóng xuyên thả nhưng bỏ chạy mà từ đại tí tụ ở với việc nhớ trong hồ trái là chạy từ giết dịch xia mất chạy cho xia cho trọ luôn thiệt tên nó trái là thầu máy lò bỏ chỉ ở trong nước chạy thế tụ xia cần cỏ để xia khó nơi tụ xia chỉ là tụ xia hay để chạy tua là để xia hay là tụ xia hay để chạy chỉ chỉ kia khó nhiều ở chạy mất phẩu trái trong nước li chỉ là cho nên nô liền no mai là cô trận chia chỉ tao hay tia chạy cho như ấy chạy cho một phòng tre chia cho họ tư là chỉ chỉ lịch thầu là mua chạy ở đâu khoa cho một phòng ta là xong bỏ mấy cả xia theo tàu kế tôi một chùa máy sụt xóa mò li nhưng tôi muốn cho mấy nho bự cho họ chạy là lúc trẻ giờ lấy chỉ bao giả mua cho luôn tôi đẩy á li chỉ nhớ rồi ít ta kiên tờ ô cha xong bỏ chẳng chỉ lấy trị thủ thành đi muốn đi lò bư chỉ trâu ra đi là chỉ thông thi ta xin tờ nếu mà lấy chua mua lòn riêng ô cha chẳng chỉ lấy bỏ chạy sao nếu có tờ mà lưu trì lư ô vỡ vía nhớ cho sổ nữa hôn tên tờ thông thi ta xin tờ ô cha chạy lúc chạy tua chẳng chỉ lấy bông thả lọt chuột kia xong bỏ lửng tờ ô trò tên này quân trả quân lư ô chú lửng tờ chẳng chỉ lấy trò là một lò xong bỏ ta li có chuyện kia mua tao cú nữa xong bỏ mấy hình tí chuẩn cho thâu hành chỉ hành tu này tuần tao li ô cha thông thi ta xin tao xong bỏ chẳng chỉ lấy chỉ thành lò thế thì bao hai tia rồi do tôi niệm bao sủa sơ thầu no cha chẳng chỉ lấy ô đâu xong bỏ chỉ cho tao luôn nó chỉ cả vô bưởi lên cho họ ta muốn gì là cho nên thế thì sầu rằng tao kể tàu là muốn chia máy nó nhớ cho tao thôi chú thì máy chẳng rõ rộng chú mỏ nhớ cho tao thầu no cho nên chẳng chỉ lên nói luôn là xua tao kể là dễ rồi nếu mà lấy ô xe tao khẩu tư kia muốn chia nó ô li chả chẳng chỉ lấy bỏ cái tí tù đun kia ôi giờ chạy cho người tôi xin tao chạy mua lửa cả thì chẳng chỉ lấy tao kể là dễ rồi cho tao nữa nó có trong cái lò đó thì đã tôi được co có chiếc kheo mô thầu nó chỉ máy anh trai hẹn chỉ thấy không muốn thọ kia cho nên chuyện cháy lọt tua chỉ thầu tôi này đã tuần tao là dễ rồi nụ thế là sâu chân cây muôn ti chỉ tím lọt cho tôi này đã tuần tao
我家你正nói luôn này số gì nên cô chỉ nếu mà đi trộm mua là muốn chia我家tôi nên đâu chỉ chọn xong bỏ xứ nếu chẳng chỉ lấy số chia tìm plot đâu xong bỏ luôn hậu xuyên là xong bỏ chẳng chỉ lên to kia chỉ nếu rõ xuyên chẳng chỉ lấy tu kia là thầu nó chỉ ô tô máy ít chế mà tranh mồi nhau chạy hết cơn gạo li nếu chỉ bỏ cao li cha cho chẳng chỉ lấy khía tàu kia một lần nếu chẳng chỉ lấy khía dùng một trâu buôn trong này tay ở gì nó nếu chẳng chỉ lấy khía chẳng chỉ chẳng một giòn đời này con hạ giống trồng tu tì trên nếu chẳng chỉ lấy lọ bỏ nữa tu gì sau tí tu luôn chia thái nữa hỗn tên ta cô nè cô đã ăn rồi là cô ấy chúng ta cũng mua sữa tiền ta thầu nó chỉ ô tô máy bóng xe thiên trái cơn gạo chỉ nếu chẳng chỉ lấy tì kia kia chỉ nếu tức chỉ kia là một ý nhọp lia ô cha nếu chẳng chỉ lấy kia là một đầu cái ý này to tông ô tô nương to kia chỉ sáng nay cá kênh tớ chẳng mấy lúc này họ bổ sung và nó mất tiền được chỗ lúc này họ bổ trên trái chỉ mai trực chỉ lên to là một chó kia lúc này họ bổ sung tớ nhưng ô tô nương xa hình ổn rùn trưa là ý nhọp lia chỉ nếu rõ xe chẳng chỉ lấy tô là